Nhìn cái tên tiêu đề ở phía trên ấy thì chắc chắn rất nhiều bạn thắc mắc là tại sao mình đã bị từ chối mà bây giờ vẫn có thể ở bên Hàn để đi học được. Thì thật ra là Huyền đã làm hồ sơ ở một trung tâm khác, thế xong rồi bị từ chối một cách thảm hại. Thì lúc đấy mình mới nhận ra là trường hợp của mình có vấn đề, và mình đã chuyển sang bên trung tâm du học Sunny để làm một bộ hồ sơ mới. Và thế là bây giờ mình đã có thể ở đây rồi. Cái vlog của ngày hôm nay thì Huyền sẽ kể lại cho các bạn cái quá trình cực kỳ đầy cam go, trường kỳ khó khăn trong cái việc làm hồ sơ đi du học Hàn Quốc nhá. Trước khi mà nghe về cái quá trình đầy vất vả đấy thì bây giờ Huyền đang tự vượt qua khó khăn, tự vượt qua bản thân bằng cách là đi bộ ra nửa Rang Chin để tập thể dục. Đường ở bên Hàn ấy nó núi quá, thế nên thành ra đi bộ mệt lắm các bạn ạ. Thì bây giờ mình quyết định là sẽ vào trong một cửa hàng cà phê. Đấy chính là cửa hàng cà phê Hà Nội. Cho các bạn xem nhé. Đây, bánh mì này. Hà Nội Moment. Mình sẽ ngồi đây. Bây giờ thì mình đang ở quán Hà Nội Moment. Ở đây có phong cách đúng kiểu Hà Nội luôn. Bây giờ thì Huyền sẽ kể lại cho mọi người cái quá trình mà Huyền làm hồ sơ để đi học nhé. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn kỹ hơn về bản thân mình. Dành cho những bạn nào chưa biết thì Huyền sinh năm 1993, hiện tại tính theo tuổi Hàn Quốc là 27 tuổi. Tốt nghiệp trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp và cũng đã đi làm ở công ty làm về truyền thông này, xong rồi mở tiệm nail này, cũng có đi nhận vẽ tường. Mình đi làm công việc nhiều như thế thì tự nhiên mình cảm thấy là cuộc sống của mình nó cứ phẳng lặng quá, và mình thấy là mình được mẹ bao bọc quá nhiều. Mình muốn tự lập, mình muốn được ra ngoài thử làm nhiều thứ khác nữa, muốn học thêm nhiều thứ. Thì lúc đấy Huyền mới chính thức là quyết định sẽ làm hồ sơ đi Hàn. Lúc đầu ấy thì mình có đi qua một trung tâm, thì mình sẽ không nói tên trung tâm đấy ở đây đâu. Cái phí mà Huyền đi ở trung tâm đấy là 25 triệu cho tất tật hồ sơ đi Hàn. Thực ra cái lúc mà mình làm hồ sơ ấy thì cực kỳ thuận lợi, bởi vì là lúc đấy mình đi làm rồi, tài chính cũng ổn định. Thế xong rồi hộ khẩu ở Hà Nội này, tiếng Anh giao tiếp cũng biết này, điểm tốt nghiệp đại học cũng ổn trên 7 phẩy, và điểm bài thi tốt nghiệp cũng cao, lại có kinh nghiệm đi làm nhiều nơi, thì mình nghĩ là chắc cũng được thôi, cũng không có vấn đề gì hết cả. Thế nhưng cho đến lúc mà bị từ chối, bị trường Sejong từ chối thì Huyền mới hoàn toàn thật sự là rất sốc. Lý do mà mình bị từ chối ấy, là một lý do mà không ai thể nghĩ ra được. Đấy là vì mình đã quá nhiều tuổi, sinh năm 1993, 27 tuổi, nhưng mà đã bị nghĩ là quá nhiều tuổi và không thể đi được. Bởi vì là cái thầy giáo ở bên trường Sejong ấy thì thầy nói là kiểu như là bình thường học sinh Việt Nam sang mà chỉ nhận từ năm 1995 đổ lên, tức là 95, 96, 97, 98 đấy. Chỉ nhận những ai mà kiểu vừa mới tốt nghiệp đại học. Và vì những người mà tuổi cao như mình thì sẽ thường là muốn sang bên Hàn Quốc để lấy chồng. Thế nên từ lúc đấy Huyền mới nhận ra là hồ sơ của mình nó bị vấn đề ở chỗ đấy, và bây giờ mình cần thay đổi. Thế nên là Huyền có hỏi ở phía bên trung tâm mà Huyền đã làm, thì chị ơi bây giờ em làm như nào? Thì chị cũng bó tay, trường Sejong là trường dân lập mà người ta từ chối em rồi thì chị cũng không biết phải làm như thế nào cả. Thì lúc đấy mình mới tìm hiểu về việc là bây giờ đi du học Hàn Quốc như thế nào. Mình mới biết đến trung tâm Sunny và quyết định là sẽ đi qua Sunny. Cũng may là Huyền rút được toàn bộ số tiền từ bên trung tâm cũ. Cũng rất cảm ơn là ở bên trung tâm thì chị nhân viên cũng rất là nhiệt tình hỗ trợ cho Huyền. Thế xong rồi Huyền chuyển sang Sunny. Thế nhưng mà khó khăn nó chưa dừng lại ở đấy các bạn ạ. Khi mà mới đến Sunny thì cái cảm giác của mình rất là ổn. Tiền phí ở bên Sunny thì cao hơn khá là nhiều so với cả bên trung tâm cũ. Thì lúc đấy mình cũng có lăn tăn, mình nghĩ là tại sao lại làm phí đắt như này nhỉ? Thế nhưng mà đối với những ai mà đã đi làm như mình rồi, mình hiểu được cái giá trị của cái chi phí mà mình phải bỏ ra, mình nghĩ là
không phải tự nhiên mà cái tiền du học, cái tiền phí nó lại đắt như thế. Cái phí lúc đấy mà Huyền phải đóng là 1.500 đô cho cái hồ sơ đi du học. Thì mình mới xem hết tất cả các điều khoản. Bên Sunny thì ngoài cái tiền phí hồ sơ thì mình sẽ được có những cái buổi mà học tiếng Hàn với cả người Hàn Quốc, được luyện phỏng vấn. Với cả là ở bên Sunny cũng có một cái lớp tiếng Hàn cấp tốc luôn. Thì mình cũng có đăng ký thêm cái lớp tiếng Hàn cấp tốc đấy. Bởi vì là lúc đấy Huyền mới nhận ra là cái quan trọng nhất để mà đi sang Hàn ấy là mình phải biết nói tiếng Hàn. Kể cả là khi mà các bạn phỏng vấn chỉ là mới sang Hàn học tiếng thôi, nhưng mà các bạn không có tiếng Hàn thì rất khó để trả lời với cả bên trường. Hoặc là các bạn đã phải có bằng tiếng Anh, IELTS, TOEFL, các bạn đã phải có đầy đủ bằng tiếng Anh rồi thì các bạn mới có thể trả lời được. Nếu mà các bạn đã không có bằng thì các bạn bắt buộc phải biết tiếng Hàn. Thế nên là Huyền đã quyết định là phải đi học luôn cái lớp cấp tốc tiếng Hàn ở bên Sunny. Những bạn nào mà không có người quen ở bên Hàn ấy, muốn sang bên này du học thì các bạn nên đi qua trung tâm thật sự, bởi vì là cần phải có một ai đấy hướng dẫn bạn, có những cái người đứng ra bảo lãnh cho trường hợp của bạn nếu như mà bạn có vấn đề. Và quan trọng là khi mà đi học tiếng hoặc là chỉ có lên trung tâm luyện tập thôi thì có thể quen thêm bạn này bạn kia. Và chính nhờ có Sunny thì mình đã quen với cả em Hương, là bạn ở cùng phòng one room với cả mình ở bên Hàn bây giờ. Thế nên là mình cũng đã chia sẻ được tiền nhà này, chia sẻ kinh nghiệm này. Và nhờ có Hương thì cũng mới có thể là quen được thêm nhiều bạn nữa, được mọi người giúp đỡ nhiều hơn. Khi mà đến Sunny thì mình mới thấy là cái hồ sơ của mình ngoài cái chuyện là tuổi cao ấy, 27 tuổi ấy, thì vẫn có khá là nhiều khó khăn khác. Đấy chính là việc mình đã tốt nghiệp đại học xong, tuy nhiên lại không học thạc sĩ luôn ở Việt Nam, mà quyết định là 2 năm sau đấy ở nhà đi làm với cả chơi, xong rồi mới sang bên này du học. Thì cái người mà người ta xem hồ sơ của mình, người ta sẽ tự đặt ra câu hỏi là tại sao đang chơi 2 năm, đang làm 2 năm tốt rồi mà lại muốn sang bên Hàn, có thật sự là muốn đi học không hay là muốn lấy chồng. Cái hoàn cảnh của nhà mình là mẹ của Huyền hồi trước là có làm ở bên bệnh viện Bạch Mai, tuy nhiên là bây giờ đã nghỉ hưu rồi. Thành ra là cái việc chứng minh tài chính khi mà nhìn vào hồ sơ thì cũng sẽ thấy là không được ổn định bằng những bạn mà cả bố cả mẹ đều đang đi làm. Và mình có tiếng Anh nhưng mà tiếng Anh của mình nó chỉ dừng lại là tiếng Anh giao tiếp, chứ hoàn toàn Huyền không có một cái bằng chính thức nào để công nhận về cái khả năng tiếng Anh của Huyền cả. Ban đầu khi mà làm hồ sơ thì Huyền cũng có nói qua về cái tình hình như thế. Thế nên là các chị nhân viên ở bên Sunny thì mới tư vấn là Huyền nên chọn trường Incheon với cả trường Trung An. Bởi vì lúc đấy là cái thời điểm mà mình nộp hồ sơ ấy thì chỉ có 2 trường đấy là nó phù hợp để mình đăng ký đi thôi. Huyền sợ là sẽ không đi được sang bên Hàn. Thành ra là các chị ở bên Sunny đã quyết định là nộp hồ sơ cả 2 trường cho mình. Thì đến lúc mà ngày phỏng vấn ấy, như các bạn bây giờ những bạn nào mà chưa sang Hàn Quốc thì cũng rất là run. Mình sẽ có riêng một cái vlog nói về cái việc là đi phỏng vấn thì nên chuẩn bị những cái gì như thế nào nhá. Còn vlog hôm nay thì chỉ nói về cái việc là chuẩn bị hồ sơ nó khó khăn như thế nào thôi. Lúc mà đỗ ấy, vui lắm, vui vì nghĩ là mình sắp sang Hàn Quốc rồi, quyết định là sẽ đi Trung An. Mặc dù biết là Trung An ở trên Seoul đắt tiền hơn, nhưng mà Huyền nghĩ là nếu mà đã có cơ hội tốt để mà đi thì mình nên chọn mình nên chọn cơ hội nào mà mình cảm thấy là tốt hơn cho mình, phù hợp hơn với mình. Khi mà các bạn lên Seoul hoặc là lên trên các thành phố lớn thì cái khả năng mà kiếm việc làm thêm rồi có những cái thuận lợi nhất định thì chắc chắn là sẽ hơn là những thành phố nhỏ rồi. Thế nên là Huyền quyết định là sẽ nộp học phí cho Trung An và chỉ chờ đợi đến ngày mà ra cốt để mà đi thôi. Thế nhưng mà cái việc khó khăn nhất nó lại bắt đầu từ đấy. Trong khi ngồi ở nhà sốt sình sịch chờ kết quả, thấy các bạn đi cùng trung tâm, các bạn mà cũng đỗ Trung An đã có kết quả rồi, vẫn không thấy cái thông báo là mình nhận được cốt mà làm visa để mà đi, thì mới biết được là trường Trung An không ra cốt cho mình. Lý do bởi vì là trường Incheon đã ra cốt cho mình rồi. Lúc đấy mình mới tá hỏa lên, tại sao Huyền không đóng tiền học cho bên trường Incheon mà bên trường Incheon lại ra cốt. Thế xong rồi lúc đấy kiểu như là mình bị sốc ấy, bởi vì là mình đã trải qua khó khăn như thế rồi, mà đến cái bước mà gần đi được đến nơi rồi, chỉ còn 90% thôi, bỏ hết công việc rồi, nói với các bạn là mình sắp đi Hàn rồi. Thế nhưng mà bây giờ không có cốt
thì mình đi kiểu gì để mình bị sốc tâm lý như thế. Mà trong khi đấy mình đã đóng tiền học cho bên trường Trung An, lúc đấy học phí là mình tính theo tỷ giá lúc đấy là khoảng tầm 137 triệu, tầm đấy. Thì lúc đấy mình rất là tức giận, mình sợ là cái tiền học mình đóng ấy nó bị bay theo mây khói luôn. Mà bây giờ trường Incheon ra code rồi, Trung An lại không thể ra code, thì mình bắt buộc phải lựa chọn là một là mình học Incheon, mình đi theo cái code đấy luôn, mình sẽ phải lấy lại tiền từ bên Trung An xong rồi mình xuống Incheon mình học. Hai là mình quyết định chờ thêm 3 tháng nữa cho cái code nó tự hủy, thế xong rồi sau đấy mình sẽ đi Trung An. Nhưng mà mình thấy cái trường hợp thứ hai ấy, nó hoàn toàn không chắc chắn, nó rất là mong manh, bởi vì là bạn đã đỗ phỏng vấn rồi nhưng mà bây giờ bảo bạn ở nhà bạn chờ 3 tháng. Thì lúc đấy chị Nhung, giám đốc của Sunny ấy, mới nói chuyện riêng với cả Huyền. Chị Nhung cũng có nói là bởi vì ở bên Sunny cũng hoàn toàn không biết cái trường hợp này, đây là trường hợp đầu tiên xảy ra. Thế nên lúc đấy là chị Nhung đã ký với cả Huyền một cái hợp đồng là đảm bảo cho cái việc là nếu mà Huyền chờ 3 tháng thì chắc chắn sẽ đi được Trung An, hoặc không, trong trường hợp mà không đi được Trung An thì Huyền sẽ được đền bù một khoản phí, coi như đấy là tiền chi phí cơ hội và những cái chi phí khác liên quan đến việc làm hồ sơ, rồi phí tiền học linh tinh các thứ, và đương nhiên là sẽ được hoàn lại. Lúc đấy thì mình mới thể suy nghĩ thông là đây, cái lỗi này ấy thực ra hoàn toàn không phải là do trung tâm, cái lỗi này là do ở phía bên trường Incheon người ta đã cấp code cho mình trong khi mình chưa đóng tiền. Bởi vì theo như quy định bình thường, khi mà hồ sơ của bọn mình đỗ, lúc đấy trường sẽ ra code, và sau khi ra code thì mới có thể làm được visa. Trong cái quá trình ra code thì phải đóng tiền cho trường trước, khi mà bên trường nhận được hóa đơn đóng tiền học rồi thì lúc đấy mới bắt đầu ra code. Mà sự thật ở đây là Huyền không hề đóng tiền cho trường Incheon, nhưng mà trường đã ra code rồi, mình mới quyết định là mình sẽ chờ trong 3 tháng, bởi vì là mình thật sự muốn đi học ở Trung An và mình muốn lên trên Seoul học. Thế xong rồi cũng như là các bạn đã thấy kết quả ấy, là bây giờ mình đã ở Hàn rồi, mình cũng đang đi học tiếng ở trường Trung An rồi. Có rất nhiều bạn cũng sẽ gặp những vấn đề khó khăn về hồ sơ như mình. Có những bạn gặp vấn đề về tài chính, hoặc là gặp vấn đề về gia đình, hoặc là gặp vấn đề về bảng điểm. Thì thực ra cái vlog này ấy, Huyền không có ý định là chỉ trích trường Incheon, mà mình chỉ muốn nói là khi mà các bạn đã quyết định dùng tiền của bố mẹ, của bản thân lựa chọn một trung tâm đi du học thì nên tìm đến một trung tâm tốt, uy tín, đã có những học sinh đi sang Hàn được từ bên trung tâm đấy. Nếu không thì các bạn sẽ mất tiền oan. Thực ra lúc trước thì Huyền cực kỳ giận Sunny luôn. Rất nhiều bạn comment ở dưới là chị ơi, chị đi qua trung tâm nào đấy. Mình không muốn trả lời. Thế nhưng mà đến lúc mà mình nghĩ lại là mình cần phải nói ra, mình cần phải thành thật. Bởi vì là khi mà có rất nhiều bạn đang hoang mang như thế, nếu mà mình không nói thì mọi người cũng sẽ không biết là tìm trung tâm nào, trung tâm nào được, trung tâm nào không được. Thì cái điểm tốt mà mình thấy được ở bên Sunny là cách mà Sunny xử lý những trường hợp như của Huyền. Bởi vì chẳng có trung tâm nào có thể chắc chắn được 100% là bạn sẽ đi sang Hàn được cả. Và quan trọng là bạn có vấn đề gì, người ta phải xử lý được cho bạn cái đấy, và xử lý bằng cách nào mà cả hai bên đều cảm thấy là hợp lý nhất. Thì Huyền nghĩ là trước khi mà nộp hồ sơ ấy thì các bạn còn đang rất là trẻ, các bạn chưa đi làm, các bạn chưa va vấp xã hội, thì các bạn cần phải tìm hiểu rất kỹ. Hãy mang cái hồ sơ của mình đến, đừng nói với cả người ta những cái mà mình đang có, mà phải nói với cả những trung tâm đấy những cái mà mình đang thiếu, những cái mà mình nghĩ là mình có vấn đề, mình chưa thể giải quyết được. Lúc đấy thì cái quyết định của các bạn mới hoàn toàn chính xác được. Cũng có nhiều bạn comment hỏi là năm nay mình 26 tuổi rồi, sang Hàn học tiếng nó có được không? Năm nay mình tuổi đã cao rồi, cũng không biết là tuổi cao là bao nhiêu nha, thì sang Hàn được không? Thật ra tuổi để mà đi du học ấy thì chẳng có độ tuổi nào là giới hạn cả. Bởi vì là mình cũng quen một chị đi, bây giờ chị đang du học Anh, thì chị đã có gia đình rồi, có 2 con rồi, năm nay chị 37 tuổi. Chị vẫn rất là vui với cả cái cuộc sống đi du học, vừa được trải nghiệm. Đương nhiên là cái trải nghiệm nào thì cũng phải đánh đổi. Đối với cả cái việc mà đi ra ngoài khám phá thế giới, tự khám phá cả bản thân mình nữa, thì nó không có một độ tuổi nào nó là giới hạn cả. Nên là khi mà các bạn thích, các bạn có điều kiện, các bạn đủ cơ hội để mà đi thì các bạn hãy cứ nên đi thôi.
Nếu mà các bạn còn có khó khăn hoặc những thắc mắc về việc đi du học Hàn Quốc thì hãy nhớ comment hoặc điền vào cái bảng khảo sát của Google bên dưới. Mình đã để ở dưới cái phần mô tả của video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo. Khó khăn lại tiếp diễn khi mà mình muốn giảm cân, nhưng mà ở bên này có quá nhiều đồ ăn. Và bây giờ Huyền sẽ ăn cái khoai tây phô mai này, Kokuma, Kombucha. Mình sẽ ăn cái loại có chi chư. Mình sẽ ăn thêm sốt cà chua. Món này siêu béo luôn ấy, quá béo. Đây, mình sẽ mang ra cái ghế đá ở đây ngồi để ăn. Ta-da, 50.000 một cái này các bạn ạ, 2.500. Quay cận cảnh cho mọi người này. To vật vã luôn, ăn no đến tối luôn. Và mình sẽ ăn thử cái hot dog siêu to khổng lồ bằng mặt mình nè. Ngon lắm bạn ạ. Ở bên trong này nó là khoai lang với cả có cheese ở bên phần ruột nữa. Ở phía bên ngoài là khoai được thái hình vuông ấy. Thế là có cheese ở bên trong á. Ăn một cái này là no luôn á. Đây là phía bên trong của nó. Tự nhiên hôm nay mình nhớ cái lời bài hát mình chia sẻ quá. Lau mi đi em đừng buồn, vì chuyện giảm cân đâu nhanh vậy được. Vào một chiều tan vỡ, một người khóc, một người